Xin chào, rất vui được gặp lại quý vị và các bạn. Hôm nay mình lại cùng về với thiên nhiên, nơi con người ta có thể tạm quên những muộn phiền, hệ lụy của cuộc sống hàng ngày và thấy bình an, thư giãn hơn. Thiên nhiên luôn là nguồn cảm hứng bất tận trong văn chương và trong tâm hồn của các nghệ sĩ. Ta và Daniel tuy không phải là nghệ sĩ, nhưng rất muốn cuộc sống nhiều màu sắc, nên là tuần nào cũng phải đi đâu đó để tìm cảm hứng. Nhìn những chú bò ung dung gặm cỏ, tự nhiên thấy cuộc sống thật giản dị và bình an. Các cái cây to mà các bạn thấy trong hình gọi là cây sồi rất là phổ biến ở đây. Và có cái điều vui á, là mấy cái tán lá ở tầng cuối cùng của những cây sồi này đều rất là bằng phẳng, y như là được cắt tỉa vậy. Tuy nhiên, không phải là con người cắt tỉa mà chính là những cái chú bò này. Các lá nào ra mà gần mặt đất á, là mấy chú sơi tái. Pha và Daniel đang ở Actingham Park. Đây là một chi nhánh của tổ chức về bảo tồn thiên nhiên, vẻ đẹp và lịch sử lớn nhất nước Anh. Hôm nay mình sẽ đi mua sách với giá rẻ như là cho không nha các bạn. Các bạn sẽ rất là ngạc nhiên nó rẻ đến mức nào. Pha cảm thấy rất là may mắn vì được thỏa mãn cái cảm giác lật từng trang sách y như là những ngày còn thơ. Đây rồi, mình đã đến nhà sách. Các bạn thấy nhà sách này có lạ không? Thực ra, đây là một chuồng ngựa đã gần 240 tuổi. Các bạn có thể thấy là mọi thứ gần như được giữ nguyên vẹn. Cũng may là hôm nay trời mưa nên không có nhiều người đến mua sách. Chỉ có mỗi Daniel đứng, thành ra là rất là tiện để Pha quay toàn cảnh cho mọi người xem. Như các bạn thấy thì sách ở đây là sách đã qua sử dụng và giá một quyển sách chỉ là 50 xu. Nhưng nếu mình mua 3 quyển thì giá chỉ là 1 bảng Anh. Thì sách ở đây sở dĩ giá nó rẻ như vậy là bởi vì 100% sách được quyên tặng từ các nhà hảo tâm. Ai có sách cũng có thể đem đến đây quyên tặng, và cái số tiền bán sách sẽ được tái sử dụng để bảo trì cơ sở vật chất. Sách có rất là nhiều thể loại. Các bạn có thể tìm thấy ở đây hầu như tất cả mọi thể loại. Đúng là thiên đường cho những ai mê đọc sách. Và bây giờ mình sẽ tiếp tục đi vào bên trong một cái khu vực khác với nhiều sách hơn. Wow, có cả bộ đồ chơi xếp hình, những bức tranh phong cảnh rất là đẹp, nhưng đòi hỏi sự kiên nhẫn và óc tỉ mỉ. Vì như một bộ thì là 500 miếng, còn bộ kia là đến 1.000 miếng. Bật mí là Daniel rất là giỏi chơi xếp hình này. Mình tiếp tục đi lên tầng trên nha các bạn. Sách ở tầng trên này thì có giá cao hơn vì rất nhiều sách có bìa cứng và rất là nhiều sách còn như mới tinh.
Ở đây mọi người có thể đọc được những câu trích dẫn rất hay như: một thư viện cũ là thứ có màu sắc đẹp nhất mà bạn có thể tưởng tượng được. Có một điều đặc biệt ở đây là mọi người rất là tin tưởng bạn. Khi bạn muốn mua sách thì bạn có thể trả tiền bằng hai cách. Một là quay ngược lại quầy để tính tiền. Hai là có thể bỏ tiền trực tiếp vào cái hộp gỗ này và sẽ không có một cái nhân viên nào kiểm tra là bạn mua bao nhiêu sách và trả bao nhiêu tiền. Pha sẽ khoe thành quả của chuyến mua sắm vào cuối video nhé các bạn. Và đây là 3 quyển sách mà Pha đã mua. Các bạn nhìn thấy cái quyển sách bìa cứng màu hồng này dường như là 99% mới tinh. Có vẻ như là người đọc chỉ đọc qua một lần. Giá gốc là 20 bản, nhưng mà mua thì chỉ là 2 bản. Còn 2 quyển sách bìa cứng màu đỏ kia là đã được xuất bản cách đây 30 năm. Đây là 2 quyển tiểu thuyết mà Pha đang rất háo hức để đọc. Thì nhìn cũng y như là mới vậy các bạn. Những 2 cái quyển sách này thì Pha không có biết nhiều về tác giả, nhưng mà vì nhìn rất là đẹp. Bỏ lên giá sách thì vừa là sách nhưng mà vừa giống như là đồ để trang trí trong nhà.